Nếu hỏi nhanh 10 người, nước châu Á nào đầu tư nhiều nhất vào Cuba, phần lớn sẽ trả lời là Trung Quốc, một vài người đoán Nhật Bản, số khác sẽ nghĩ là Hàn Quốc. Nhưng câu trả lời đúng lại là Việt Nam, không phải là một trong những mà chắc chắn là lớn nhất châu Á, xét cả về quy mô của dự án, mức độ hiện diện thực tế và độ sâu can thiệp vào nền kinh tế Cuba. Ngay đến đây, nhiều người sẽ thắc mắc, Việt Nam không phải là nền kinh tế lớn nhất tại châu Á, Cuba lại là một thị trường nhỏ, xa nửa vòng trái đất, bị cấm vận, khó giao thương. Vậy vì sao Việt Nam lại dấn thân đến như vậy? Và vì sao Cuba lại tin tưởng Việt Nam hơn rất nhiều đối tác khác? Chúng ta luôn luôn phải nói về mối quan hệ thân thiết, thân tình và rất khó tả giữa Việt Nam và Cuba. Cuba không nhìn Việt Nam như một nhà đầu tư đơn thuần và Việt Nam cũng không tiếp cận Cuba như một thị trường để kiếm lợi nhuận ngắn hạn. Quan hệ giữa hai nước đã hình thành trong bối cảnh rất đặc biệt. Cả hai đều từng bị bao vây, cấm vận, phải đối mặt với sức ép sinh tồn, phải tự xoay sở trong điều kiện thiếu thốn. Trong nhiều giai đoạn, Cuba ủng hộ Việt Nam khi chưa có lợi ích kinh tế gì để đổi lại. Và khi Việt Nam bước vào thời kỳ đổi mới, dần có năng lực sản xuất, có doanh nghiệp mạnh, câu hỏi tự nhiên xuất hiện. Ai sẽ là người giúp Cuba vượt qua bài toán lương thực, hạ tầng và sản xuất thực chất? Việt Nam trả lời câu đó không phải bằng diễn văn mà bằng những dự án rất cụ thể. Đầu tiên là mảng nông nghiệp. Nông nghiệp chính là mũi nhọn số 1 của Việt Nam tại Cuba. Cuba đang thiếu rất nhiều thứ, nhưng thiếu nặng nhất là lương thực. Đất đai có, khí hậu trồng trọt được, nhưng năng suất thấp, cơ chế cũ, thiếu kinh nghiệm tổ chức sản xuất quy mô lớn. Và đây chính là điểm mà Việt Nam đang mạnh một cách bất ngờ. Việt Nam đã từng từ một nước thiếu ăn trở thành một trong những quốc gia xuất khẩu gạo lớn nhất trên thế giới. Với kinh nghiệm thực tế thì cực kỳ giống với Cuba. Chúng ta cũng có giống, có thủy lợi, có phân bón, có tổ chức hợp tác xã cho đến cơ giới hóa. Khi doanh nghiệp Việt Nam sang Cuba, chúng ta không chỉ mang theo tiền, không chỉ mang theo vốn. Chúng ta mang theo giống lúa phù hợp với khí hậu của Cuba. Kỹ thuật canh tác năng suất cao gấp 2 đến 3 lần bình thường Cuba vẫn đang có. Cách tổ chức ruộng đất theo cụm lớn và đặc biệt tư duy đó là gì? Giúp Cuba trước và tính lợi nhuận sau. Có những cánh đồng tại Cuba do doanh nghiệp Việt Nam trực tiếp vận hành cho sản lượng hàng chục nghìn tấn mỗi năm và trở thành nguồn cung ổn định cho thị trường nội địa Cuba. Trong bối cảnh Cuba thường xuyên phải nhập khẩu lương thực với giá cao, vai trò này không chỉ là tiền bạc, là lúa gạo, là kinh tế mà là an ninh quốc gia. Việt Nam hiện triển khai nhiều dự án trồng lúa quy mô lớn tại Cuba, tập trung ở những vùng có điều kiện thủy lợi và đất đai phù hợp. Doanh nghiệp và chuyên gia Việt Nam trực tiếp tham gia từ khâu chọn giống, gieo cấy đến thu hoạch. Nhờ áp dụng giống lúa Việt Nam và kỹ thuật canh tác nhiệt đới quen thuộc, năng suất lúa tại nhiều khu vực đã tăng lên rõ rệt, có nơi cao gấp 2-3 lần so với trước, góp phần quan trọng vào nguồn cung gạo nội địa của Cuba. Ngoài lúa gạo, Việt Nam còn tham gia chuyển giao công nghệ nông nghiệp ở mức rất thực tế. Chuyên gia chúng ta sang làm việc trực tiếp tại đồng ruộng, hướng dẫn cách canh tác, sử dụng máy móc và tổ chức sản xuất theo mô hình hợp tác xã. Nói đến chuyên gia ở đây, đừng nghĩ đến những người ngồi trong phòng lạnh, mà đó là những người trực tiếp lội xuống ruộng lúa và hướng dẫn bà con Cuba cách làm. Điểm đặc biệt, đây không phải là hỗ trợ trên giấy mà cùng ăn, cùng ở, cùng làm với người dân Cuba để đảm bảo mọi thứ được áp dụng hiệu quả. Bên cạnh cây lúa, Việt Nam cũng hợp tác với Cuba, hướng dẫn với Cuba trồng ngô, trồng đậu tương và một số cây lương thực, rồi còn cả cách nuôi cá nước ngọt nữa. Những mô hình này nhằm đa dạng hóa nguồn lương thực, phục vụ chăn nuôi và tiêu dùng trong nước, giúp Cuba chủ động hơn trước những biến động về nhập khẩu. Dù quy mô chưa lớn như lúa gạo, nhưng đậu tương, ngô, một số cây lương thực rồi nuôi cá chính là những hướng đi dài hạn mang tính bổ trợ rất quan trọng cho Cuba. Cái họ cần bây giờ là một cái bụng no. Như vậy là các dự án nông nghiệp của Việt Nam tại Cuba đều không đặt lợi nhuận ngắn hạn mà tập trung vào an ninh lương thực và ổn định xã hội, tức là ưu tiên cho bạn trước khi ưu tiên cho mình. Chính cách tiếp cận bền bỉ, đi từ ruộng đồng và nhu cầu sống còn của người dân Cuba đã giúp Việt Nam trở thành đối tác nông nghiệp tin cậy nhất của đảo quốc này. Sau nông nghiệp, Việt Nam làm một việc mà rất ít quốc gia dám làm tại Cuba, đó là đầu tư khu công nghiệp hoàn chỉnh. Khu công nghiệp do Việt Nam đầu tư nằm tại đặc khu phát triển Marian. Đó là một nơi có hạ tầng, có nhà máy, có doanh nghiệp, có lao động. Và quan trọng hơn, khi chúng ta đầu tư vào Cuba, chúng ta vẫn tôn trọng mô hình quản lý của Cuba, chấp nhận lợi nhuận thấp, ưu tiên tạo được việc làm và sản xuất trong nước. Chính cách tiếp cận này đã giúp khu công nghiệp do Việt Nam đầu tư trở thành một mô hình thành công hiếm hoi tại Cuba, trong khi nhiều dự án của các nước khác đều nằm im trong nhiều năm. Vậy, một câu hỏi lớn được đặt ra, vì sao các nước khác không làm được như Việt Nam mà Việt Nam lại làm được? Vì sao không phải là Trung Quốc, không phải là Nhật Bản, không phải là Hàn Quốc, không phải là một quốc gia nào đó tại châu Á?
Nói đơn giản thì sự khác nhau ở đây nằm ở cách nghĩ. Với nhiều nước châu Á, Cuba trước hết là một bài toán làm ăn. Làm ăn thì phải có lãi, họ nhìn vào đó người ta sẽ hỏi ngay. Làm ăn có lãi không, rủi ro như thế nào, tiền bỏ ra có thu về được ngay hay không. Trung Quốc cũng tiếp cận Cuba theo cách như vậy. Họ vẫn đầu tư, vẫn có dự án nhưng làm rất chọn lọc. Dự án nào cũng thấy rủi ro cao, vướng cấm vận mà khó thu hồi vốn thì họ sẵn sàng đứng ngoài hoặc làm rất chậm, vừa làm vừa quan sát. Nhật Bản và Hàn Quốc thì còn dè dặt hơn nữa. Với họ, Cuba là một thị trường nhỏ, sức mua thấp, luật lệ lại đặc thù khó đoán và gần như không có lợi ích chính trị hay là một câu chuyện thân tình gì đó ở đây. Những doanh nghiệp quen làm ăn trong môi trường rõ ràng, tính toán từng đồng chi phí, lợi nhuận như Nhật Bản, Hàn Quốc rất khó chấp nhận kiểu đầu tư lâu dài mới có kết quả. Vì thế Nhật Bản gần như không mặn mà, còn Hàn Quốc chỉ xuất hiện rất mờ nhạt, chủ yếu thăm dò chứ không đi sâu. Còn Việt Nam thì nhìn Cuba bằng ánh mắt của một người anh em. Thay vì hỏi đầu tư vào đây có lãi hay không, Việt Nam lại nghĩ đơn giản hơn. Nếu Cuba còn loay hoay thiếu ăn, thiếu sản xuất thì lấy đâu ra thị trường để làm ăn lâu dài. Nghĩ vậy nên Việt Nam chọn cách giúp Cuba đứng vững trước đã, rồi tính chuyện làm ăn kinh tế sau. Chính vì cách nghĩ đó, Việt Nam có mặt ở Cuba từ những việc rất gốc rễ. Bắt đầu là ruộng lúa, giúp Cuba có cái ăn. Từ nông nghiệp, Việt Nam mới tiến lên khu công nghiệp, tạo sản xuất và việc làm. Sau đó là viễn thông, rồi đào tạo con người để Cuba có thể tự vận hành và phát triển. Khác biệt ở đây không phải là ai giàu hơn ai, mà là ai sẵn sàng đi chậm làm từ gốc và ở lại lâu hơn với Cuba. Việt Nam so với những nước kia thì chẳng giàu hơn ai, nhưng chúng ta chấp nhận được chuyện này. Và chính sự bình dị trong cách tiếp cận ấy đã giúp Việt Nam trở thành đối tác châu Á đi sâu nhất, bền bỉ nhất và lớn nhất tại Cuba. Ở chiều ngược lại, một chi tiết ít người để ý, Cuba cũng ưu ái Việt Nam hơn nhiều quốc gia trong một số trường hợp. Ví dụ, thủ tục cho doanh nghiệp Việt Nam sẽ nhanh hơn, mức độ linh hoạt cao hơn, quyền vận hành thực tế lớn hơn. Điều này là rất hiếm trong hệ thống quản lý của Cuba. Không phải vì Việt Nam giàu hơn châu Âu hay châu Á hay ở đâu đó, mà vì Cuba tin rằng Việt Nam đến với Cuba bằng sự chân thành, Việt Nam không bỏ chạy giữa chừng và Việt Nam không biến Cuba trở thành nơi thử nghiệm rủi ro rồi rút lui. Vậy đầu tư vào Cuba như vậy thì Việt Nam nhận được gì? Việt Nam nhận được gì ư? Nó không phải là lợi nhuận nhanh, tất nhiên là có lợi nhuận nhưng không phải là rất nhanh. Nhưng Việt Nam nhận được vị thế chiến lược đặc biệt tại khu vực Caribe. Việt Nam nhận được một mối quan hệ hiếm có với Cuba. Việt Nam nhận được kinh nghiệm đầu tư trong điều kiện khó khăn nhất. Và Việt Nam có uy tín, đã nói là làm. Với doanh nghiệp Việt Nam thì Cuba giống như một nơi thử thách khắc nghiệt. Nhưng ai trụ vững ở đây sẽ trụ vững được ở rất nhiều thị trường khó khăn khác. Vậy Việt Nam đang là số 1 ở châu Á đầu tư vào Cuba, còn trên thế giới ai mới là số 1? Thực sự thì đây lại là một câu hỏi cực kỳ khó. Mình đã thử tìm trong tất cả các nguồn và có một vài câu trả lời như thế này. Trong giai đoạn trước đây, Tây Ban Nha từng là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Cuba với khoảng 45% tổng vốn đầu tư nước ngoài được cho là đến từ các công ty Tây Ban Nha. Đây là số liệu được trích dẫn trong nhiều tài liệu pháp lý và phân tích FDI tại Cuba trước năm 2019, tức là phân tích vốn đầu tư. Tại sao lại là Tây Ban Nha? Bởi vì Tây Ban Nha có một mối quan hệ lịch sử với Cuba. Cuba từng là thuộc địa của Tây Ban Nha và ở đây thì người dân cũng nói tiếng Tây Ban Nha. Nga cũng là một nhà đầu tư rất lớn ở Cuba. Nga đã cam kết đầu tư khoảng 1 tỷ đô la Mỹ vào Cuba đến năm 2030. Nhưng thực tế thì tiền sẽ không chảy vào Cuba ngay. Đây là cam kết dài hạn kiểu sẽ làm dần trong nhiều năm, chứ không phải ký xong là xây dựng nhà máy, xây dựng công trình ngay. Nga nói rõ là họ muốn tập trung vào những thứ Cuba đang thiếu như là điện, nông nghiệp và hạ tầng. Đây là mối quan hệ được duy trì từ thời Liên Xô sang đến thời của nước Nga thì nó dài dạt hơn nhiều rồi. 1 tỷ đô la Mỹ một lần nữa lại phải nhắc lại không phải là tiền đầu tư trực tiếp, một phần lớn thực chất là cơ chế hỗ trợ như là Nga bù lãi suất cho doanh nghiệp, cho vay ưu đãi, khuyến khích doanh nghiệp Nga sang Cuba làm ăn. Nghĩa là Nga tạo điều kiện để đầu tư có thể xảy ra chứ không phải là toàn bộ tiền đã nằm sẵn ở Cuba. Nga là đối tác rất lớn của Cuba, cam kết thì nhiều, nhưng nếu nhìn vào thực tế triển khai thì nhiều dự án vẫn chậm, nhỏ giọt hoặc nằm trên giấy tờ. Con số 1 tỷ đô đến năm 2030 vì thế mang tính định hướng và thông điệp nhiều hơn phản ánh dòng tiền thực sự đã chảy mạnh vào nền kinh tế Cuba. Tổng kết lại, vì sao Việt Nam là nhà đầu tư châu Á lớn nhất tại Cuba? Không phải vì Việt Nam nhiều tiền hơn, không phải vì Cuba dễ làm ăn hơn, mà vì Việt Nam hiểu Cuba từ bên trong. Cuba tin tưởng Việt Nam từ lịch sử và hai bên chọn đi cùng nhau lâu dài, chậm nhưng chắc. Trong thế giới mà đầu tư thường gắn với lợi nhuận ngắn hạn, câu chuyện Việt Nam-Cuba là một ví dụ hiếm hoi cho thấy có những mối quan hệ kinh tế được xây dựng bằng niềm tin chứ không phải bằng tiền. Việt Nam đang là nhà đầu tư lớn nhất tại Cuba nếu như tính đến những nhà đầu tư châu Á. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh
bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.